Ông bố chồng chuẩn bị ra ngoài. Ông thay một bộ đồ vest sạch sẽ, rồi nói với bà mẹ chồng là ông đi có việc, bảo bà mẹ chồng đừng đợi ông ăn cơm. Soja mang từ phòng ra một tập giấy tờ. Cô ta nói với ông bố chồng, đây là giấy nhà trước đó ông đưa cho cô ta, bảo ông phải mang theo, nhất định phải ghi tên cô ta vào giấy đó. Ông bố chồng nói, ông chỉ ra ngoài gặp bạn bè nói chuyện, không có thời gian đi đổi tên, với lại giấy nhà đã đưa cho cô ta rồi, bảo Soja đừng vội, lúc nào rảnh thì họ cùng đi làm. Soja nói, giấy đó chưa đứng tên mình, nên cô ta vẫn không yên tâm, bảo ông bố chồng cứ mang theo giấy đi, nếu ông không đổi tên, thì cô ta sẽ đi cùng để làm cho nhanh. Ông bố chồng không muốn cho Soja đi theo, đành cầm giấy lại từ tay cô ta, rồi nói với Soja, cặp song sinh không thể thiếu người trông, bảo cô ta ở nhà, ông hứa sẽ đi làm đổi tên. Soja đề nghị để bà mẹ chồng trông song sinh, hôm nay nhất định phải đổi tên xong. Bà mẹ chồng nói với Soja, bà không biết chăm cặp song sinh, nếu cô ta đi rồi, bà còn không có thời gian nấu cơm. Soja nói với bà mẹ chồng, nếu không có thời gian nấu, thì đi gọi Lasima nấu cho. Ông bố chồng bảo Soja ngoan ngoãn ở nhà, ông sẽ đi đổi tên. Nói xong ông liền đi luôn. Ông bố chồng ra sân thì gặp con trai lớn. Con trai lớn hỏi ông đi đâu. Ông nói, hẹn vài người bạn lên phố chơi, dặn con trai lớn lúc ông vắng nhà, đừng gây chuyện với Soja. Nếu dám làm Soja khó chịu, thì ông về sẽ tính sổ với con trai lớn, bảo con trai lớn cứ ở yên trong kho. Con trai lớn nói, anh tìm ông là để báo, anh định lên phố mua quần áo, đúng lúc ông cũng lên phố, anh có thể đi cùng ông. Ông bố chồng nói, ông đi gặp bạn nói chuyện, dẫn con trai lớn theo làm gì? Con trai lớn có phải không biết đường đâu, bảo đừng làm phiền ông. Ông mắng con trai lớn một trận rồi bỏ đi. Con trai lớn về kho, anh nói với Lasima là ông bố chồng cũng lên phố, anh muốn đi cùng, nhưng ông không cho. Lasima nói, anh nhìn xem ông ấy mặc vest đó, mặc như vậy mà đi gặp bạn tán gẫu sao, chắc là đi gặp Maria rồi. Ông bố chồng vừa đi, Soja lại ra gây chuyện. Cô ta rút ống ga của con trai lớn, không cho anh dùng ga nấu nướng, bắt con trai lớn dọn sang miếng đất đã mua mà ở. Con trai lớn nói, đất đó chưa xây nhà, sống sao được, hơn nữa nhà này là của ông bố chồng, ông đã cho họ ở đến khi xây xong nhà. Soja nói, nhà này sắp không còn là của ông nữa, cô ta đã bảo ông lên phố đổi tên rồi, đợi đổi xong, cô ta sẽ đuổi con trai lớn và Lasima đi. Con trai lớn không tin lời Soja, anh nói, ông bố chồng không thể nào đổi sang tên Soja, cô ta chỉ đang mơ giữa ban ngày thôi, đợi ông về, anh sẽ hỏi rõ. Soja bảo cứ chờ đi, đợi ông bố chồng về rồi hỏi luôn, lúc đó con trai lớn sẽ hết hy vọng. Lasima nói với Soja, ông ấy mặc vest như vậy, chắc là đi gặp Maria thôi, chứ không đời nào ghi nhà sang tên cô. Soja nói, ông bố chồng sẽ không lừa cô ta, bảo con trai lớn và Lasima chấp nhận sự thật đi, nếu Lasima dám chia rẽ quan hệ của cô ta với ông bố chồng, thì cô ta sẽ thay mặt ông đuổi họ đi ngay. Nói xong Soja đi tới cửa kho, ném thẳng đồ con trai lớn đã xếp gọn vào trong kho, làm đồ đổ tung tóe, rơi hết lên tấm thảm. Soja ở nhà muốn làm gì thì làm, chủ yếu là vì ông bố chồng luôn bao che. Ông bố chồng không lo cho con trai mình, mà để mặc mọi chuyện, suốt ngày lại đi qua lại với Maria, cũng chẳng sợ người ta cười. Soja cười khẩy nói với con trai lớn, đợi ông bố chồng về, cô ta sẽ đuổi họ ngay trước mặt ông. Con trai lớn nói, ông sẽ không đổi tên đâu, vì anh hiểu rõ ông ấy. Soja nói, ông nhất định sẽ đổi, vì cô ta đã bàn với ông rồi. Cô ta còn nói, Lasima là do ghen tức nên mới cố nói vậy, cứ chờ đi là biết, đợi cô ta thành chủ nhà đã. Con trai lớn tiến tới Soja, anh nói Soja đúng là quá quậy, anh không muốn dây dưa nữa, bảo Lasima vào kho cùng anh, đừng nói chuyện với người như vậy. Con trai lớn và Lasima vừa vào kho, Soja liền chạy tới khóa cửa lại. Cô ta la lên, nói sẽ khiến họ phải trả giá, còn đuổi quay phim đi, không cho quay nữa. Cô ta nói sẽ làm chuyện dại dột để nhốt con trai lớn và Lasima trong kho. Soja khóa họ trong kho, rồi đứng ngoài làm ầm lên. Quay phim khuyên cô ta bình tĩnh lại. Soja bảo quay phim cứ đứng đó mà nhìn, xem cô ta dạy cho họ một bài học. Con trai lớn nhờ quay phim giúp mở cửa, đồng thời cố kéo sự chú ý của Soja. Quay phim vừa tới gần cửa thì bị Soja phát hiện. Soja lại chốt cửa thêm lần nữa, đuổi quay phim tránh xa ra. Con trai lớn và Lasima định mở cửa từ trong, Soja lại cầm ống nước, gõ mạnh vào tay họ để ngăn lại. Con trai lớn hỏi Soja, anh có làm gì cô đâu, sao cô cứ nhằm vào bọn anh mãi? Quay phim cũng nhắc cô ta nghĩ cho kỹ, vì sẽ rất rắc rối. Soja bắt quay phim im đi, rồi đổ nhiên liệu ra cửa.
con trai lớn cũng quá chủ quan, cửa sổ đã bị tháo ra rồi, mà vẫn chưa tìm cách thoát. Soja còn định đổ vào bên trong, nhưng con trai lớn kịp ngăn lại. Tới khi Soja cầm que diêm lên, con trai lớn mới thật sự hoảng. Anh nhận ra cô ta đang làm quá đà, nên vội tìm cách trèo qua cửa sổ. Soja lại cố cản lại, ai nhìn cũng thấy tình hình rất nguy hiểm, không thể kéo dài được nữa. Cũng vì vậy con trai lớn mới bị cuống, nên phản ứng chậm hơn. Soja châm lửa, còn đưa sát về phía cửa kho. Lần này cô ta làm quá rồi, con trai lớn bị dồn tới mức phải thoát ra. Anh cố trèo từ trong kho ra ngoài. Soja thấy vậy, lại đổ thêm nhiên liệu lên cửa, muốn cản anh đi ra. Soja còn quăng ống ga xuống đất, cố tình gây rối thêm. Cuối cùng con trai lớn cũng thoát ra được. Soja đã chạy mất rồi, con trai lớn không đuổi theo, anh lo dập lửa trước. Soja thật sự có vấn đề mới làm vậy, không thì không thể hành động quá đáng như thế được. Lửa đã tắt, con trai lớn cầm chổi đi tìm Soja. Bà mẹ chồng nghe ồn cũng chạy ra, bà cũng đứng ra phụ con trai lớn xử lý Soja. Soja ở nhà lộng hành vậy, cũng vì ông bố chồng nuông chiều, ông bố chồng chỉ lo cho bản thân. Hôm qua lúc Soja gây chuyện, kính kho bị hư hỏng luôn. Quay phim mang cho Lashima một tấm tôn, cùng vài thứ vật dụng khác. Lashima cảm ơn anh ấy. Đúng lúc Lashima cầm đồ vào kho, Soja gọi lại. Cô ta hỏi, sao quay phim cứ giúp Lashima? Cũng vì được giúp đỡ, nên Lashima mới không chịu đi. Soja ném dép về phía quay phim, không cho anh ấy giúp Lashima nữa. Rồi Soja lại lao vào giành đồ, muốn xem trong túi có gì. Soja giật lấy cái túi, rồi lôi ra một đôi giày trẻ con. Quay phim nói, đôi giày đó mua cho Lee Min-ho. Soja bảo con của cô ta cũng cần giày, giữ lại cho cặp song sinh. Lashima nói, cặp song sinh chưa tới 1 tuổi, sao mang vừa đôi giày to vậy? Soja nói, đợi tụi nhỏ lớn lên là mang được. Soja làm quá thật, thấy gì cũng muốn giành. Bà mẹ chồng cũng ra ngoài, bà hỏi Lashima đang cầm gì vậy? Lashima nói, là tấm tôn thay kính do quay phim mua, vì hôm qua kính kho bị Soja làm hỏng. Soja nói, mình không làm hỏng kính, là Lashima cố ý làm vỡ. Con trai lớn đi ra, Lashima liền nói với anh. Cô nói, Soja giật hết đồ quay phim mang tới, bảo con trai lớn đòi lại giúp. Con trai lớn đi đòi lại đồ, nhưng Soja ôm đồ chạy mất. Con trai lớn định đuổi theo, thì bà mẹ chồng gọi lại. Bà bảo con trai lớn xem, miếng tôn thay kính có vấn đề gì không. Lashima vẫn nhìn theo Soja, bảo cô ta trả lại giày của Lee Min-ho. Soja đẩy Lashima ngã xuống. Con trai lớn nghe động mới chạy tới. Anh trách Soja, không chỉ giật đồ, mà còn gây sự với Lashima nữa, bắt Soja trả lại đồ. Soja nói, tấm tôn là của họ, còn đồ khác là quay phim tặng riêng cô ta. Lashima bảo Soja ra hỏi quay phim xem. Soja nói, nếu họ không muốn cái tôn đó, thì đưa luôn cho cô ta. Nói lý với Soja không được, con trai lớn và Lashima đành giành lại đồ. Ông bố chồng đi chơi về, Soja thấy ông là chạy tới nói, cô ta đang vun đất cho mấy chậu cây, rồi bảo con trai lớn và Lashima bắt nạt cô ta. Ông bố chồng hỏi, con trai lớn sao lại gây chuyện với Soja? Soja bảo ông đừng hỏi nữa. Cô ta nói, họ dành đồ quay phim đưa cho cô, rồi chắc chắn sẽ không nhận đâu. Soja đúng là nói trước, để chiếm phần đúng. Con trai lớn nói với ông, quay phim mua giày cho Lee Min-ho, Soja lại muốn lấy, còn nói để dành cho cặp song sinh mang, mà tụi nhỏ con bé sao mang nổi. Ông bố chồng nhìn thấy tấm tôn dưới đất, liền hỏi Lashima tấm đó ở đâu ra. Lashima nói, lúc nãy Soja làm ầm lên ở kho, làm hỏng kính kho, đây là quay phim mang tới giúp họ. Nhưng ông bố chồng không hỏi Soja vì sao lại làm vậy. Ông quay sang mắng Lashima, bảo phải biết xử lý tấm tôn sao cho đúng, còn nói Lashima vụng về quá, cho tấm tôn cũng không biết lắp. Mắng xong ông quay sang chỗ Soja, ông hỏi sao tự nhiên lại tưới cây cho ông vậy. Ông hỏi Soja, sao hôm nay lại nhớ chăm cây cỏ của ông. Soja nói, cây của ông sắp khô héo rồi. Con trai lớn và Lashima chẳng ai để ý, nếu không có cô ta lo thì cây chết lâu rồi. Soja rất giỏi lấy lòng trước mặt ông bố chồng. Cô ta lại hỏi chuyện đổi tên nhà. Ông nói hôm nay chưa gặp được người làm thủ tục, để lần sau tính tiếp. Ông bố chồng đúng là rất biết tính toán, vừa dỗ dành Soja, vừa giữ quan hệ với Maria, còn cầm giấy nhà làm con bài nữa. Sống kiểu đó đúng là thoải mái, nhàn hơn nhiều so với con trai lớn và Abu. Chỉ là không biết ông bố chồng thoải mái được tới bao giờ. Dù tên trên giấy nhà vẫn chưa đổi sang Soja, nhưng Soja cũng không giận. Cô ta vẫn tiếp tục lấy lòng ông, mang bình tưới ra tưới cây cho ông. Cây cao lên rồi, ông bố chồng dùng cây gậy chống đỡ, nhưng vừa buông tay là gậy lại tuột. Soja bảo ông, chỉ cần lấy sợi dây buộc lại là được. Ông bảo Soja đi tìm dây. Soja chạy tới kho đá cửa một cái,
rồi vào trong lục tung lên. Con trai lớn nói, trong này không có dây. Soja lôi một túi quần áo trong kho ra, định xé để làm dây. Con trai lớn và Lashima ngăn lại. Soja liền lấy ông bố chồng ra làm lá chắn. Cô ta nói, ông bảo cô ta lấy đó, có gì thì đi hỏi ông. Ông bố chồng giả vờ không nghe, cứ để mặc Soja làm ầm lên. Con trai lớn giật lại cái túi, mở ra xem thử, thì thấy toàn vải vụn, chẳng phải đồ của họ. Con trai lớn đổ luôn vải vụn lên đầu Soja, bảo muốn dùng thì cứ cầm mà dùng, còn lại họ cũng không cần. Soja xé vải vụn, rồi đem buộc cho chậu cây của ông, xong lại quay qua mách ông. Cô ta nói, muốn lấy đôi giày quay phim mang tới. Ông bố chồng hỏi, chẳng phải mua cho Lee Min Ho sao, giày to vậy sao mang? Soja nói, đợi xong sinh lớn rồi mang, bảo ông đi đòi con trai lớn. Con trai lớn nghe vậy, anh hỏi Soja đến đồ trẻ con, cũng muốn lấy sao, nói vậy mà không ngại miệng à. Bà mẹ chồng bảo con trai lớn, tránh xa Soja đi, rồi cầm đồ đi làm cho kịp. Ông bố chồng lại nói với Soja, chỉ là đôi giày thôi mà, đợi song sinh biết đi, ông sẽ mua cho. Soja chạy vào phòng, bế cặp song sinh ra cảm ơn ông. Ông bố chồng nắm tay tụi nhỏ, còn hôn lên tay nữa, nói ngày mai các con tròn 1 tuổi rồi, ông sẽ đặt bánh kem, tổ chức sinh nhật cho cặp song sinh. Soja vui ra mặt, cô ta còn bắt song sinh, chào con trai lớn và Lashima, nói mai là sinh nhật tụi nhỏ, bảo họ cũng thể hiện chút, mua quà cho song sinh. Soja đúng là mặt dày thật, con trai lớn nói thẳng, không có quà. Soja bế song sinh vào phòng khách, rồi quay lại kho tìm giày của Lee Min Ho, nhưng không thấy đâu. Cô ta liền ném giày của Lashima đi, bắt con trai lớn đưa giày của Lee Min Ho làm quà sinh nhật cho song sinh. Không đưa giày thì cô ta sẽ tiếp tục quậy. Lashima cũng bước vào, lần này Soja tự chuốc rắc rối. Lashima và con trai lớn đẩy Soja ngã xuống, giữ lại để cô ta bình tĩnh lại. Soja bị lép vế, liền la lớn gọi ông bố chồng, bắt họ dừng lại ngay. Không ổn rồi, vợ cả bị ốm. Khi quay phim tới thăm vợ cả, anh thấy cô nằm dưới đất, cô còn đeo khẩu trang, trên đầu lại quấn khăn. Quay phim hỏi cô sao vậy? Vợ cả nói, dạo này cúm đang nặng, cô bị cảm. Quay phim hỏi đã đi khám chưa? Vợ cả nói, hôm qua mới bắt đầu ốm, Abu đã mua thuốc cho cô rồi. Cô cảm ơn quay phim đã quan tâm. Dù vợ cả đang bị cảm, nhưng hai đứa nhỏ cứ chạy quanh cô suốt, nên cô đành đeo khẩu trang. Abu cũng không đi làm được, anh phải ở nhà chăm vợ cả và các con. Đang lúc họ nói chuyện, mấy con gà con chạy vào phòng khách. Abu ra đuổi gà, rồi đóng cửa lại. Xong anh vào bếp chuẩn bị nấu ăn. Abu lấy cà chua trong tủ lạnh ra, rửa sạch rồi cắt ra. Abu còn nói với vợ cả, cô đang sốt nên anh không xào trứng cho cô nữa, anh sẽ xào cà chua với hành tây thôi. Vợ cả bảo anh tự nấu sao cũng được, cô không có ý kiến gì. Quay phim hỏi Abu, bảo anh và tụi nhỏ cũng nên đeo khẩu trang để tránh bị lây. Abu nói anh khỏe lắm, chắc không sao đâu. Anh cũng thử cho bọn trẻ đeo khẩu trang, nhưng tụi nhỏ không chịu đeo, nên anh đành kệ vậy. Abu cho cà chua vào chảo xào, rồi cho thêm chút hành tây. Lúc này anh nghe vợ cả ho khan, nên đi tới hỏi thăm. Anh nói, nếu nặng quá thì đưa cô tới bệnh viện. Vợ cả, cô, bảo không nghiêm trọng đâu, bảo anh đừng lo quá, cô đã uống thuốc rồi. Cô con gái út lại chạy tới nằm cạnh vợ cả. Abu bảo bé đừng lại gần mẹ, bảo đi chơi với con gái cả, nhưng bé không chịu đi, bé nói muốn ở bên mẹ. Abu dặn vợ cả đừng tháo khẩu trang, rồi anh đi tìm con gái cả, bảo con gái cả chơi với em. Sau đó anh vào bếp tìm con gái cả đang nằm chơi dưới đất. Abu bảo con dẫn em ra sân chơi, nhưng con gái cả không chịu đi. Abu cũng hết cách, nếu mấy đứa nhỏ lỡ bị lây thì chỉ còn cách uống thuốc thôi. Abu tiếp tục nấu ăn. Vợ cả bảo con gái út đừng chơi ở đây nữa, bảo bé đi lấy đồ chơi mà chơi. Con gái út chạy đi lấy đồ chơi, rồi mang lại cho vợ cả, bảo mẹ chơi đồ chơi với bé. Soja lại bắt đầu làm quá lên. Cô ta cầm bánh sinh nhật của cặp song sinh, rồi trách con trai lớn đi cắt tóc mà không mua quà cho song sinh. Cô ta không cho họ ăn bánh. Quay phim tới tay không cũng bị cấm ăn, chỉ ai mua quà mới được ăn bánh. Lashima và con trai lớn nghe vậy thì đi vào kho, rồi đóng cửa lại. Soja đứng nép một bên nhìn họ, rồi còn nói với quay phim, bánh cô ta mua rất to, thả ăn không hết cũng không cho họ ăn. Nói xong cô ta đi vào phòng khách. Soja vào phòng khách nói với ông bố chồng, cô ta chê con trai lớn và Lashima quá keo kiệt. Hôm nay con trai lớn đi cắt tóc trên phố mà chẳng mua quà cho song sinh. Ông bố chồng nói, không mua quà cũng thôi, bánh to thế cũng đâu ăn hết, đến lúc cắt bánh thì gọi họ qua ăn đi. Soja nói, cô ta không cho họ ăn bánh đâu, lát nữa cô ta sẽ gọi chị em tới ăn, bảo họ qua đây ăn bánh.
Soja thấy Lê Min-ho đứng ngoài sân, muốn vào nhà, cô ta liền chạy tới đóng cửa lại. Ông bố chồng bảo Soja đừng làm vậy. Lê Min-ho còn là trẻ con mà, không cho nó vào được sao? Soja nói, ai không mua quà cho song sinh thì không được ăn bánh, vì bánh là cô ta mua. Ông bố chồng nói, ông và bà mẹ chồng cũng đâu mua quà, vậy cô ta cũng không cho ăn à? Soja nói, ông và bà mẹ chồng vẫn ăn được, vì bánh để lâu sẽ hư. Soja đúng là quá đáng, vừa bày biện đồ đạc, vừa chê con trai lớn với La Sima keo kiệt. Ông bố chồng nói, Soja sao làm vậy được, thà vứt bánh còn hơn cho họ ăn, đợi tới sinh nhật Lê Min-ho, họ cũng sẽ không cho cô ăn lại thôi. Soja nói, nếu tới sinh nhật Lê Min-ho mà không cho cô ta ăn bánh, thì cô ta sẽ ném bánh đi luôn, để ai cũng khỏi ăn. Nói xong Soja xịt tuyết giả lên trang trí, rồi hỏi ông bố chồng có đẹp không. Ông nói sinh nhật thì phải vui vẻ náo nhiệt, chỉ có vài người thì không hợp lắm. Soja nói, cô ta sẽ gọi chị em tới, dọn xong là sẽ gọi điện ngay. Rồi cô ta đưa mấy quả bóng bay cho ông bố chồng và bà mẹ chồng, bảo họ thổi bóng giúp. Soja gọi điện cho chị em, nói hôm nay là sinh nhật cặp song sinh, cô ta mua bánh lớn nên rủ qua ăn. Người kia nói, sinh nhật song sinh nên để gia đình tự tổ chức, cô ấy qua thì không tiện. Soja nói, bánh mua to lắm, không ăn hết thì phải bỏ đi, nên nhất định phải qua. Rồi Soja đọc địa chỉ nhà cho cô ấy. Xong cúp máy, Soja đưa điện thoại cho ông bố chồng. Ông hỏi cô ta, nhà cô chẳng phải chỉ có một anh trai thôi sao, lấy đâu ra chị em vậy? Soja nói, cô ta có nhiều chị em lắm, chỉ là lấy chồng rồi ít liên lạc thôi. Chị em của cô ta lấy chồng gần đây, gọi qua để biết đường tới nhà, sau này còn qua lại thường xuyên, tiện cho con trai lớn và La Sima thấy cô ta không hề cô độc, cũng có người chống lưng để xem con trai lớn và La Sima còn dám gây chuyện với cô ta không. Soja nói thì chẳng hề có lý, rõ ràng cô ta mới là người gây sự, giờ còn đi tìm viện binh nữa. Quay phim đẩy cửa kho ra, Lê Min-ho đang nằng nặc đòi ăn bánh. Con trai lớn nói với bé, bánh là của cặp song sinh, hôm nay là sinh nhật tụi nhỏ, đợi tới sinh nhật con, anh sẽ mua cho con ăn cho đã. Rồi anh hôn Lê Min-ho dặn bé, phải ngoan. La Sima nói, Soja đúng là vậy, mua bánh xong cứ đem ra khoe, mà lại không cho trẻ con ăn. Con trai lớn nói, Soja cố tình cho bọn trẻ thấy thôi, chỉ muốn mượn bánh để gây chuyện, rồi làm lớn chuyện với họ. May mà Lê Min-ho hiểu chuyện. La Sima nói, em nghĩ mình nên xây nhà nhanh lên, rồi dọn khỏi đây thôi. Con trai lớn nói với cô, anh đã tìm thợ xây nhà rồi, nhưng gần đây ai cũng bận xây nhà, mình đành chờ thêm chút nữa. Rồi anh dặn Lê Min-ho, hôm nay con đừng rời khỏi kho, kẻo Soja lại đem bánh ra dụ con. Lê Min-ho nói con muốn ra phòng khách chơi, nhưng con sẽ không đòi bánh của Soja đâu. Hỏi con trai lớn có đồng ý không. Con trai lớn bảo tốt nhất cứ ở trong kho, để tránh lại ồn ào. Nếu Lê Min-ho thấy chán, thì có thể nằm xuống ngủ, anh sẽ ở đây với con. Soja ở phòng khách đợi sốt ruột, cô ta nói sinh nhật song sinh, con trai lớn và La Sima không mua quà cũng thôi, mà còn không qua chúc mừng. Ông bố chồng nói, chẳng phải cô vừa bảo họ không mua quà thì không được vào sao, giờ cô lại quên rồi à? Soja nói, cô chỉ muốn ép họ mua quà thôi, ai ngờ họ không mua gì cả, còn chẳng thèm qua luôn. Giờ tôi sẽ đi kiếm chuyện với họ, hỏi cho ra lẽ, sao không tới chúc mừng sinh nhật song sinh. Ông bố chồng bảo Soja đừng gây chuyện nữa, chẳng lẽ lại muốn cãi vã tiếp sao? Soja nói, là con trai lớn làm sai trước, đợi song sinh qua sinh nhật đã, rồi cô ta sẽ tính sổ sau. Lúc này Lê Min-ho đứng ngoài cửa nhìn vào. Soja không đuổi bé đi, mà vẫy tay gọi bé vào và còn dặn chỉ được ngồi xem trong phòng khách, không được ăn bánh, rồi đưa cho bé một quả bóng, bảo lúc cắt bánh thì chúc mừng sinh nhật song sinh. Sắp xếp xong cho Lê Min-ho, Soja lại bảo ông bố chồng đi gọi con trai lớn, để anh ta giống như Lê Min-ho, ngồi trong phòng khách chúc mừng song sinh. Nhưng ông bố chồng không đồng ý. Đúng lúc đó bên ngoài có người gõ cửa. Soja đi ra mở cửa, vừa ra sân đã thấy cổng mở sẵn. Chị em của cô ta tới rồi. Soja chạy tới ôm chị, rồi quay lại đóng cửa vào. Cô ta nói với La Sima, bảo La Sima ra phòng khách chúc mừng song sinh. La Sima bảo mơ đi, rồi hỏi người kia là ai. Soja nói, đó là khách cô ta mời tới, bảo La Sima đừng hỏi nhiều. La Sima cãi lại với cô ta. Con trai lớn cũng đi ra. Anh hỏi Soja rốt cuộc muốn gì. Bọn tôi đã tránh cô rồi, sao còn gây chuyện nữa? Soja nói, cô ta không gây chuyện. Cô ta hỏi, sao con trai lớn không mua quà cho song sinh? Song sinh cũng là con của anh mà. Con trai lớn tát Soja một cái, nói song sinh không phải con của anh. Soja cãi là song sinh chính là con anh, không mua quà là vì con trai lớn keo kiệt. Ông bố chồng đi ra, ông nói hôm nay là sinh nhật song sinh, bảo Soja đừng gây chuyện nữa.
Soja nói là con trai lớn gây chuyện với cô ta. Con trai lớn nói với ông bố chồng, con còn chẳng biết người đó là ai, sao con có thể đi gây chuyện được. Soja giới thiệu với ông bố chồng về chị em của mình. Người đó tên là Joja, dù không phải chị em ruột nhưng họ rất thân. Sau đó Soja kéo Joja lại nói nhỏ, người vừa gây chuyện với tôi là chồng tôi và vợ cả của anh ta. Họ không chỉ gây khó dễ với tôi mà còn không dự tiệc sinh nhật song sinh, cũng chẳng mua quà cho song sinh. Ông bố chồng bảo Soja đừng kích động thêm, chuyện gì cũng đem nói ra ngoài. Soja nói, cô ta không kích động ai, cô ta chỉ nói sự thật. Nói xong, Soja dẫn Joja vào phòng ngủ xem song sinh vẫn đang ngủ. Joja mới nhìn qua một cái, đã bị Soja kéo lại nói chuyện. Soja kể với Joja rằng ở nhà cô ta luôn bị con trai lớn và Lashima gây khó dễ. Giờ thì tốt rồi, Joja đã lấy chồng ở làng bên, sau này phải giúp cô ta. Joja nói, nhìn Soja không giống kiểu bị bắt nạt chút nào. Nếu bị bắt nạt thật, sao cô ta vẫn được ở trong nhà, còn họ lại ở ngoài kho chứ? Soja nói là vì cô ta sinh song sinh nên mới được sắp xếp ở trong nhà. Joja nói ở trong nhà còn chưa đủ sao? Soja nói mục tiêu của cô ta là làm chủ nhà. Cô ta muốn đuổi hết tất cả mọi người, rồi chuyển căn nhà sang tên mình. Chỉ như vậy mới gọi là thành công. Nhưng một mình cô ta không làm nổi, nên muốn Joja giúp cô ta đạt được mục tiêu. Joja hỏi, cô ta muốn giúp kiểu gì? Soja bảo sau này Joja cứ hay qua đây. Mỗi khi cô ta cãi nhau với họ, thì Joja ra mặt giúp. Nếu Joja không giúp, cô ta khó mà làm được. Nếu Joja giúp cô ta toại nguyện, sau này Joja có việc gì, cô ta cũng sẽ giúp lại. Joja đồng ý, đúng là người nào chơi với người đó. Chắc Joja cũng chẳng vừa đâu. Hai người bàn xong thì đi ra phòng khách, rồi quay lại phòng khách. Vừa vào tới nơi, Soja lại bắt đầu than vãn. Con trai lớn và Lashima không tới chúc mừng sinh nhật song sinh, bắt ông bố chồng đi gọi họ. Ông bố chồng nói, ông có thể đi gọi, nhưng Soja không được gây chuyện nữa. Nói xong ông đi ra kho, ông mở cửa kho, bảo con trai lớn và Lashima vào phòng khách, qua cho vui vẻ một chút. Con trai lớn nói, họ không muốn gặp Soja, nên không đi. Ông bố chồng nói nhà có khách, nếu họ không ra, sẽ bị khách cười chê, nói gia đình không đoàn kết, truyền ra ngoài cũng không hay. Ông bố chồng cố nhẫn nhịn mời họ tham gia tiệc sinh nhật song sinh, lấy lý do có khách để thuyết phục, bắt con trai lớn đồng ý. Cuối cùng con trai lớn đành chịu, con trai lớn và Lashima miễn cưỡng đồng ý. Rồi họ đi vào phòng khách. Soja đang vui vẻ chơi bóng bay, thấy con trai lớn tới, nụ cười trên mặt cô ta tắt ngay, rồi quay đi chỗ khác. Ông bố chồng bảo họ cứ ngồi tự nhiên, nhưng Soja nghe thấy liền nói, cô ta bảo con trai lớn không mua quà thì chỉ được ngồi góc tường chúc mừng song sinh, không được lại gần ăn bánh. Con trai lớn cũng nhẫn nhịn thật, chứ người khác chắc bỏ đi lâu rồi, xem ai mới là kẻ mất mặt. Soja mang bánh ra chuẩn bị cắt, ông bố chồng gọi Lashima tới giúp. Lashima thật sự cũng đi qua, cô cầm nến và bình xịt tuyết giúp, nhưng Soja giật lấy luôn. Cô ta nói Lashima lợi dụng giúp để ăn bánh, không cho Lashima đụng vào nữa. Lashima bế Lee Min-ho qua ngồi một bên. Soja và Joja cắm nến lên bánh, rồi thắp nến. Soja bảo bà mẹ chồng bế song sinh ra, rồi đỡ cho song sinh ngồi xuống. Cô ta nói sẽ ước thay cho tụi nhỏ. Ước xong rồi, Soja và Joja nhổ nến ra. Lúc nhổ nến, tay Soja chạm vào kem bánh, cô ta còn liếm tay. Có vẻ cuộc sống của họ cũng chẳng dư dả gì, bánh kem cũng thành thứ hiếm hoi. Xong màn thắp nến, Joja bé thấy đầu cắt bánh. Lee Min-ho đi tới vỗ tay chúc mừng. Thực ra bé chỉ muốn được ăn bánh thôi, nhưng lại bị Soja đuổi đi. Soja cắt một miếng bánh, rồi lại tự nếm thử. Cô ta nói bánh ngon lắm, tiếc là có người không được ăn. Sau đó cô ta đưa bánh cho ông bố chồng, bảo ông ăn đi. Lee Min-ho thấy bánh thì bò tới gần ông, muốn ăn một chút. Con trai lớn liền ngăn bé lại, không cho bé ăn bánh, bảo sau này sẽ mua cho bé. Ông bố chồng cầm bánh ăn luôn. Ông lớn tuổi rồi còn ăn bánh ngọt, không sợ đường huyết cao sao? Soja lại đưa một miếng cho Joja, bảo Joja ăn, rồi tiếp tục cắt bánh. Con gái út của con trai lớn chạy tới, cứ đòi ăn bánh, nhưng Soja mặc kệ, cắt xong thì đưa cho bà mẹ chồng. Con trai lớn và Lashima ngồi một bên. Đúng ra họ không nên tới tiệc sinh nhật song sinh này, tới rồi còn bị Soja nói khích, bực thật sự. Người quay phim mang thuốc cảm tới cho vợ cả, rồi hỏi cô đỡ hơn chưa. Vợ cả nói vẫn còn sốt. Người quay phim bảo cô uống thuốc ngay đi, rồi gọi Abu qua rót nước. Abu rót nước mang cho vợ cả. Hai đứa nhỏ vẫn quấn quanh vợ cả chơi. Abu nhìn mà lo, sợ mấy bé bị lây, nên bảo tụi nhỏ tránh xa vợ cả ra. Nhưng tụi nhỏ không chịu đi.
Abu lại bảo vợ cả đeo khẩu trang. Vợ cả nói, uống thuốc xong cô sẽ nằm nghỉ. Lúc đó tụi nhỏ cũng không bám theo nữa. Vợ cả uống thuốc xong, đưa thuốc cho con gái cả, bảo con gái cả cất vào tủ lạnh. Sau đó cô gọi con gái út đi chỗ khác, rồi nằm xuống nghỉ ngơi. Abu bắt đầu rửa bát đĩa. Người quay phim hỏi, hôm qua Song sinh tròn 1 tuổi, anh có gọi cho ông bố chồng không? Abu nói anh không gọi, vì nếu gọi, ông bố chồng sẽ hỏi xin tiền, mà Soja cũng sẽ đòi theo. Giờ không liên lạc nữa thì yên ổn hơn. Ông bố chồng chẳng giúp gì cho họ, anh và Soja cũng đã ly hôn rồi, gọi làm gì cho mệt. Đúng là Abu giờ đã tỉnh táo, không liên lạc sẽ bớt rắc rối. Mọi người thấy Abu làm vậy đúng không? Rửa xong bát đĩa, Abu dẫn các bé dọn sân. Trong sân có trồng cây sung, chỉ cần 1 ngày không quét, lá rụng đầy đất. Con gái cả cũng qua phụ giúp, chẳng mấy chốc lá trong sân được dọn sạch. Abu mang lá ra ngoài xử lý, ở đây lại không có thùng rác, nên chỉ đành gom lại xử lý cho gọn. Sau đó Abu đun nước nóng trong bếp, rồi ra sân gội đầu cho con gái cả. Giờ vợ cả đang ốm, Abu không đi làm được, chỉ có thể ở nhà chăm mẹ con. Abu gội đầu rất cẩn thận cho con gái cả. Giờ anh ấy vừa là chồng tốt, vừa là bố tốt nữa. So với trước kia, anh ấy thay đổi quá nhiều. Vợ cả cuối cùng cũng bớt khổ rồi. Gội đầu xong cho con gái cả, hai bé lại chạy quanh vợ cả chơi, để tránh mấy bé bị lây. Abu đưa con gái cả vào phòng ngủ. Vợ cả cũng bảo con gái út vào phòng, để Abu chơi cùng các con. Con gái út rời đi, vợ cả lại nằm xuống nghỉ tiếp, chỉ mong vợ cả mau khỏi, để Abu còn đi làm được, có tiền dành dụm xây nhà. Tới giờ vợ cả lại phải uống thuốc. Abu cầm thuốc tới bên cô, gọi cô dậy uống. Vợ cả nói, Abu đã 3 ngày không đi làm rồi, cứ vậy thì không ổn, ngày nào cũng có chi tiêu. Cô uống thuốc xong thì anh đi làm đi. Abu nói với cô chưa khỏe hẳn, anh ra ngoài cũng không yên tâm, đợi cô khỏi rồi tính sau. Bảo cô đừng lo chuyện cơm nước, dù anh nghỉ làm cả tháng, anh vẫn lo được cho cô có cái ăn. Bảo cô đừng nghĩ nhiều, cứ yên tâm dưỡng bệnh. Vợ cả nói, cô biết Abu cũng còn ít tiền, cô cũng để dành được chút, nhưng họ còn phải tiết kiệm để xây nhà, nên vẫn phải đi làm. Nếu anh lo cô ở nhà một mình và lo cho mấy đứa nhỏ, anh có thể gọi con gái lớn tới ở vài hôm, qua đây giúp chăm sóc, cũng lâu rồi họ không gặp nhau, tiện thể nói chuyện cho đỡ buồn. Abu nói, cô đang bị cảm, mời người tốt qua chăm, lỡ lây cho người tốt thì không hay, thà thuê người giúp việc còn hơn. Nói xong Abu vào bếp múc cơm, mang qua cho vợ cả ăn. Cơm mang tới rồi, vợ cả nói với Abu, cô vẫn muốn anh đi làm, dù không mời người tốt tới, cô vẫn chăm con được. Abu nói, dù anh tạm chưa đi làm, anh cũng không để cô một mình chăm mấy đứa nhỏ. Vợ cả thấy anh vẫn lo, nên cô không nói thêm nữa, chỉ mong cô nhanh khỏi, để anh đỡ phải lo, yên tâm đi làm. Ăn cơm xong, vợ cả còn muốn phụ dọn dẹp, nhưng Abu lại ngăn, bảo cô nghỉ đi anh làm được. Nhưng vợ cả không chịu, cô đợi lúc anh dọn đồ, thì cầm bát đi theo sau. Cô nói mình đỡ rồi, hôm nay cô rửa bát. Abu vội giành lại, bảo cô nghỉ ngơi đi, rồi đỡ cô nằm xuống, bảo cô cứ nằm nghỉ cho khỏe. Vợ cả nói, cô thấy mình như người vô dụng, còn phải để anh chăm. Abu bảo đợi cô khỏi hẳn, thì cô lo việc nhà, lúc đó anh mới đi làm lại. Soja là em gái của Soja, lại ở luôn nhà ông bố chồng. Ông còn ngồi phòng khách nói chuyện với cô ta, hỏi nhà chồng Soja ở đâu, bố mẹ chồng đối xử thế nào, nếu ở đây thì nhà chồng có lo không. Soja nghe thấy liền xen vào, cô ta nói với ông bố chồng, Soja ở đây luôn không về nữa, vì bố mẹ chồng cô ta khó tính, lúc nào cũng bắt Soja làm đủ thứ, thà Soja ở đây với cô ta, còn giúp chăm Song sinh, cô ta cũng dành thời gian chăm ông bố chồng và quan tâm ông nhiều hơn. Ông bố chồng đồng ý cho Soja ở tùy thích, ở tới khi nào vừa ý thì thôi. Soja nói với Soja, ông bố chồng là người tốt, bảo cô ta cứ yên tâm ở lại, sẽ không ai đuổi đi đâu. Nhưng nhìn vậy Soja chắc cũng chẳng hiền, có khi giống Soja, cũng lười và thích hưởng, chứ không thì đâu có đồng ý ở chung kiểu đó. Xem ra lại sắp có chuyện nữa rồi. Ngoài kho lạnh quá, con trai lớn còn phải đội mũ. Anh nói với Lasima, may mà hôm qua anh đi nói chuyện với ông bố chồng, cho bọn trẻ về phòng cũ ở tạm, không thì tụi nhỏ chịu không nổi. Trời lạnh thế này, anh còn chịu không nổi mà. Lasima nói, ngoài kho đúng là lạnh thật, bảo anh phải tìm cách xây nhà sớm. Con trai lớn nói, anh còn sốt ruột hơn cô nữa, nhưng thợ xây chưa có thời gian, nên chỉ đành chờ. Lasima hỏi phải chờ tới khi nào.
Anh nói anh cũng không biết, thợ cũng chưa nói rõ, chỉ bảo cứ đợi thôi. Giờ trời lạnh nên tiến độ càng chậm nữa. Vấn đề lớn nhất lúc này là phải giải quyết chuyện lạnh trong kho, cứ thế này anh sợ bị cảm. Anh hỏi Lashima có cách nào không? Lashima bảo anh đi thuê nhà ở tạm, nhưng anh không chịu. Anh nói giờ anh chưa có việc ổn định, không thể tiêu hoang, còn phải để dành xây nhà. Anh bảo cô đun nước pha trà, uống vào cũng ấm hơn. Lashima đồng ý. Cô cầm đồ ra ngoài lấy nước, thì gặp Soja cũng ở đó. Cô ta đang định giặt đồ cho xong sinh và không cho Lashima lấy nước. Lashima nói với Soja, cô không làm ảnh hưởng chuyện giặt đồ đâu, cô chỉ muốn lấy nước pha trà, vì ngoài kho lạnh quá. Soja nói họ đáng đời, ai bảo cứ bám ở kho mãi không chịu đi, nên cô ta nhất quyết không cho lấy nước, vì cô ta nói căn nhà này là của cô ta.